Tại sao việc tin rằng loài người là sinh vật có ý thức duy nhất trong vũ trụ lại là một tư duy thiếu logic và xác suất chúng ta cô đơn hoàn toàn bằng không? Câu trả lời không nằm ở những bộ phim viễn tưởng về đĩa bay hay người ngoài hành tinh đầu to mắt chó, mà nó nằm ở chính lăng kính khoa học và toán học. Hôm nay, hãy tạm gác lại những lo toan dưới mặt đất, rót một ly nước, ngồi xuống đây và để mình chứng minh cho bạn thấy việc tin rằng trái đất là nơi có sự sống thực chất lại là một sự kiêu ngạo lớn nhất của nhân loại. Cùng phân tích nhé! Đầu tiên, chúng ta phải nói về quy mô. Não bộ con người được thiết kế để hiểu những thứ nhỏ bé xung quanh, nên chúng ta rất khó hình dung sự vĩ đại của vũ trụ. Vũ trụ quan sát được chứa khoảng 2.000 tỷ thiên hà, và trong mỗi thiên hà ấy lại có hàng trăm tỷ ngôi sao giống như mặt trời. Carl Sagan từng có một câu nói nổi tiếng: số lượng ngôi sao trong vũ trụ còn nhiều hơn tổng số hạt cát trên tất cả các bãi cát ở trái đất cộng lại. Năm 1961, nhà thiên văn học Frank Drake đã đưa ra một công thức toán học nổi tiếng để ước tính số lượng nền văn minh ngoài hành tinh có thể giao tiếp trong giải ngân hà của chúng ta. Đó là phương trình Drake: N bằng R nhân Fp nhân Ne nhân Fl nhân Fi nhân Fc nhân L. Nghe phức tạp phải không? Nhưng tóm gọn lại, nó nhân tốc độ hình thành sao, tỷ lệ sao có hành tinh, số hành tinh có thể sống được và xác suất phát sinh sự sống. Ngay cả khi các nhà khoa học nhập vào những con số bi quan nhất, bảo thủ nhất, thì kết quả N, tức là số nền văn minh, vẫn luôn lớn hơn 1. Nghĩa là về mặt toán học và thống kê, vũ trụ này bắt buộc phải tràn ngập sự sống. Luận điểm thứ hai, bạn nghĩ trái đất là một đứa con cưng hiếm hoi có điều kiện hoàn hảo. Sự thật là trái đất không hề độc nhất. Kể từ khi chúng ta phóng kính viễn vọng không gian Kepler và sau này là James Webb, các nhà khoa học đã nhận ra một sự thật chấn động. Các hành tinh là thứ cực kỳ phổ biến. Chỉ tính riêng trong giải ngân hà của chúng ta thôi, ước tính có tới 40 tỷ hành tinh có kích cỡ tương đương trái đất và nằm trọn vẹn trong vùng ở được. Đây là khoảng cách vàng, không quá nóng để nước bốc hơi, không quá lạnh để nước đóng băng. Nước ở dạng lỏng có thể tồn tại trên bề mặt, mà ở đâu có nước lỏng, ở đó mở ra cánh cửa khổng lồ cho sự sống hữu cơ. 40 tỷ cơ hội chỉ trong một giải ngân hà. Bạn nghĩ xác suất chúng ta trúng độc đắc duy nhất là bao nhiêu? Đúng vậy, là không. Lý do thứ ba khiến chúng ta không thể cô đơn là vì chúng ta đã đánh giá quá thấp sự ngoan cường của sự sống. Con người thường áp đặt tư duy rằng sự sống phải cần oxy, cần ánh sáng mặt trời, cần thời tiết mát mẻ 25 độ C. Nhưng hãy nhìn ngay trên trái đất xem. Các nhà khoa học đã tìm thấy những sinh vật cực đoan sống nhởn nhơ ở miệng núi lửa dưới đáy biển sâu hàng ngàn mét, nơi áp suất có thể nghiền nát tàu ngầm và nhiệt độ lên tới hàng trăm độ C. Thậm chí, loài bọ gấu nước tardigrade còn có thể sống sót ngoài môi trường chân không của vũ trụ. Nếu sự sống có thể nảy mầm và tồn tại ở những nơi khắc nghiệt nhất ngay trên hành tinh này, thì cớ gì nó không thể hình thành dưới đại dương ngầm của mặt trăng Europa thuộc sao Mộc hay Enceladus của sao Thổ? Gom tất cả lại, vũ trụ rộng lớn vô tận, hành tinh ở được nhiều vô kể, sự sống thì kiên cường bất diệt, xác suất chúng ta cô đơn, bằng không. Nhưng đây mới là lúc mọi thứ trở nên đáng sợ. Năm 1950, nhà vật lý Enrico Fermi đã đặt ra một câu hỏi làm rúng động toàn bộ giới khoa học. Nếu ngoài kia đầy rẫy sự sống, vậy họ đâu cả rồi? Đó chính là nghịch lý Fermi nổi tiếng. Chúng ta chưa từng nhận được một tín hiệu radio nào, chưa từng thấy một siêu kết cấu ngoài hành tinh nào. Vũ trụ tĩnh lặng đến giận người. Nhiều giả thuyết cho rằng có một bộ lọc vĩ đại, một rào cản chết chóc mà mọi nền văn minh đều phải đối mặt và hầu như không ai vượt qua được để vươn ra vũ trụ. Xác suất chúng ta sinh ra trong vũ trụ này không phải là duy nhất, nhưng việc chúng ta có thể đang là những kẻ sống sót cuối cùng hoặc những kẻ cô đơn trong một khu rừng tăm tối đầy rẫy những thợ săn ẩn nấp lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Bạn nghĩ sao về nghịch lý Fermi? Liệu chúng ta đã vượt qua bộ lọc vĩ đại hay thảm họa đó vẫn đang chờ chúng ta ở phía trước? Hãy để lại bình luận bên dưới để chúng ta cùng tranh luận nhé. Đừng quên like và subscribe nếu bạn thích những chủ đề hack não thế này. Hẹn gặp lại!